Bạn nghĩ lý do lớn nhất khiến người ta bỏ cuộc giữa chừng là do hết ý tưởng? Không phải, là do hết năng lượng. Trong bất kỳ hành trình nào, dù là xây kênh, khởi nghiệp hay kiến tạo nhân hiệu, thứ quý giá nhất không phải là chiếc điện thoại xịn, mà là chính cơ thể bạn. Một cơ thể uể oải không thể tạo ra những năng lượng rực rỡ và những ánh sáng tích cực được. Muốn đi đường dài, nội tâm vững vàng phải đi đôi với sức khỏe dẻo dai. Hãy dành ra 30 phút mỗi ngày để vận động, hít thở sâu, ăn uống lành mạnh, cơ thể khỏe mạnh, trí óc tự nhiên sẽ nhạy bén và đầy ắp ý tưởng. Hãy đứng lên, vươn vai và uống một ngụm nước đi nào. Chúng ta sẽ lại tiếp tục chiến đấu. Rất là biết ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng với Tuyền nhé.